chào toàn thể anh em trong nghề nhôm kính. Trong chương trình thu cũ đổi mới ngày hôm nay, công ty cổ phần xuất khẩu Genma tiếp tục về với xưởng nhôm kính của anh Trường tại Yên Mỹ, Hưng Yên. Ngày hôm nay thì công ty chúng em đang thu lại một máy cắt nhôm hai đầu 08 450 được anh đầu tư trong thời gian trước, và bây giờ bên anh đã tìm hiểu và nâng cấp một dòng máy CNC cao cấp. Bây giờ thì em sẽ mời các bác vào đây cùng em tìm hiểu. Dàn máy mà hôm nay anh Trường nâng cấp lên đó chính là dàn máy nội địa anh em ạ. Với thương hiệu máy là Meiseng MS 600 CNC với đường kính lưỡi 600, motor 4 kW một đầu và sử dụng màn hình cảm ứng 21,5 inch. Với màn hình ngoại tuyến cảm ứng này thì máy sẽ được tích hợp rất nhiều các cái tính năng cũng như các cái phần mềm để chúng ta sản xuất cửa. Và trong các cái video tiếp theo thì em sẽ quay các cái quá trình kỹ thuật căn chỉnh và bàn giao máy cho anh khách ở Hưng Yên này anh em nhé.